Khi mà mình có một cái tuệ giác là nhờ đọc kinh, hay nhờ nghe băng giảng, hay nghe thầy giảng, hay là đi thiền hành, thì mình phải tìm cách để ghi cái thấy của mình lại, để ghi cái thấy của mình lại. Cái tuệ giác đó nó là một cái gì rất là cụ thể. Ví dụ mình sống với người nào đó, mình có khó khăn với người đó, mình có khổ đau với người đó, mà hôm nay đi thiền hành tự nhiên mình thấy được cái gì, điều gì, và mình tìm ra được một cái điều là nếu đối với người đó mà mình hành xử như thế này thì sẽ không có cái tệ hại đó, mà sẽ làm cho người đó bớt khổ và cũng làm cho mình bớt khổ. Thì khi mình thấy điều đó thì mình phải lập tức ghi cái thấy của mình vào trên một cái trang giấy. Và cái đó có thể là cái nó cứu mình ra khỏi cái tình trạng khó khăn của mình. Và vì vậy cho nên cái đó mỗi buổi sáng mình có thể đem ra mình đọc, hay là trong mỗi cái giờ ngồi thiền mình đem ra mình ôn lại, mình quyết tâm sống cái ngày hôm nay cho đúng theo cái tuệ giác mà mình đã thấy trong khi mình đọc kinh hay mình ngồi thiền. Tại vì tuy là mình biết đó, nhưng mình không có làm. Tuy là mình giác ngộ đó, nhưng mà mình không có đem cái giác ngộ đó áp dụng vào sự sống hàng ngày. Nhiều khi cái giác ngộ này không phải là của thầy nói cho mình, mà chính mình tìm ra. Nhưng mà dầu cái giác ngộ đó là từ trong tâm phát ra, nhưng mà nếu mình không có biết cách đem cái giác ngộ đó áp dụng vào đời sống hàng ngày thì nó cũng có sự chuyển hóa. Thấy đạo nhưng mà phải hành đạo. Chứ thấy đạo không thì nó chưa đủ. Kiến đạo phải tu đạo rồi mới chứng đạo được. Ví dụ như là sống với người đó, thỉnh thoảng mình hay bị bực mình. Người đó nói một câu gì hay làm cái gì đó thường làm cho mình bực mình. Thì hôm nay mình đang rửa chén và mình thở trong chánh niệm, mình tìm ra được một cái cách là mỗi khi người đó nói mà mình thấy hơi bực mình chút thì mình lập tức thở mà không có tiếp tục suy nghĩ nữa, lập tức thở và mỉm cười. Và mình ví dụ như là mình có một bài hát như là bài quay về nương tựa Hải Đạo Tự Thân, thì khi mình thấy cái sự bực bội nó bắt đầu nó nhóm trong tâm thì lập tức nắm lấy hơi thở và thở theo cái bài hát quay về nương tựa Hải Đạo Tự Thân, chánh niệm làm buộc, soi sáng thay gần, hoặc là thở vào thở ra là hoa tươi mát. Và cứ nắm lấy cái đó mà thở một lần, hai lần, ba lần thì mình sẽ không có mở miệng ra nói những cái điều gọi là tai hại và có thể làm đổ vỡ cái tình giữa mình và người đó. Ví dụ như trong khi rửa chén mình quyết định như vậy, thì rửa chén xong, lau tay xong, mình phải viết câu đó vào trong, để trong túi, mình để trong một miếng giấy dày để trong túi, để tùy thân như là cái đồng hồ vậy đó. Rồi mỗi khi mà người đó nói hay là làm cái gì mà hơi bực bực là mình lấy cái này ra, mình nhìn cái này, rồi mình mỉm cười với cái đó. Người đó không biết là mình đang nhìn cái gì hay là mỉm cười cái gì, nhưng mà người đó thấy mình làm như vậy thôi, rồi mình bắt đầu mình thở vào thở ra là hoa tươi mát. Rồi mình làm như vậy. Mình có thể ngồi đó mà thở, hoặc mình đi ra ngoài vườn mình thở, và mình vượt ra khỏi, mình thực tập ba la mật, tức là mình vượt ra khỏi cái sự bực bội của mình. Và nếu mình làm được thành công một lần rồi thì mình làm lại lần thứ hai. Tại sao? Tại vì mình có thể để cái miếng giấy đó trở lại trong túi, và mỗi khi cần là mình lấy ra. Cũng như là mình có cái chìa khóa nhà của mình đó, một khi làm về mình lấy chìa khóa, mình mở cửa mình vô, thì cái miếng cạc tông mà mình để trong túi nó cũng vậy, nó cũng là một thứ chìa khóa, nó mở được cái cửa để cho mình đi vào trong cái chỗ chuyện là vô sân, tức là cái nhà không có sự sân giận. Cái đó gọi là tụng kinh. Hoặc là mỗi khi người kia tưới cái hạt giống dần của mình thì mình nhắc người kia, mình nói anh đã được nghe thầy giảng rồi mà, nếu mà anh thương em thì anh đừng có tưới cái hạt giống đó của em. Mà hơi bực bực rồi mà mở cái tờ giấy đó ra mà thở rồi ngưỡng lên mà vừa nói vừa cười như vậy thì là người kia, mình tước khí giới của người kia liền lập tức.
thì tại vì người kia cũng đã được nghe giảng và cũng biết rõ ràng cái thực tập của mình là thương nhau, thì ráng đừng có thực tập những cái hạt giống tiêu cực của nhau. Cho mình ở với nhau mà ngày nào mình cũng tưới cái hạt giống giận của nhau thì làm sao mà ở nhau lâu dài được. Thì những cái thấy đó, những cái tuệ giác đó có khi mình có nhưng mình không sống được. Lâu lâu mình mới tới chùa để nghe thầy giảng để bớt khổ, nhưng mà nếu mà chùa hơi xa, thầy hơi xa thì không có cách. Thì mình than phiền. Mình than phiền là 10 mấy năm nay thầy hứa mà thầy không có trở về nước Úc gì cả. Thì thầy là nó nằm ở trong túi mình. Mỗi khi mà muốn có thầy thì lấy cái tờ giấy đó trong túi ra mà nhìn và mỉm cười và thở, thì thầy có trong túi mình chứ đâu nữa. Thực tập chứ đâu có phải là làng mai là mỗi khi có vấn đề là phải chạy tới làng mai mới giải quyết được. Làng mai nó nằm ở trong túi của mình, nó nằm trong trái tim của mình. Và vì vậy cho nên mình phải tổ chức một cách rất là thông minh. Khi mình về tới cái chỗ thành phố của mình, cái nhà của mình rồi, thì mình phải ngồi lại rồi mình làm ra một cái kế sách, một cái strategy, là những cái điều mà mình thọ giáo được tại làng Mai làm thế nào để có thể thực tập được trong đời sống hàng ngày. Ví dụ thầy có dạy về lái xe. Mỗi khi lái xe mà tới một cái ngã tư mà có đèn đỏ, thì thay vì bực bội thì mình phải ngồi ngã lưng ở trên nệm, buông thư hai chân và hai tay, nhìn cái đèn đỏ và mỉm cười và thở theo cái bài quay về nương tựa hãy đạo từ thật. Thầy đã dạy như vậy rồi mà. Có người đã thấy cái đèn, cái xe phía trước nó nhấp nháy đèn, thấy giống như là cái con mắt của thầy đang nháy, mình đang làm hiệu cho mình thở mà. Thì có những người họ thực tập được như vậy, tại sao mình không thực tập như vậy? Và ban đầu thì mình không có nhớ, thì mình viết một cái tờ giấy nhỏ xíu, mình dán lên cái vô lăng của mình, trên cái trên kiến của mình, nói đèn đỏ thì thở, ví dụ như vậy. Mình để đèn đỏ thì thở. Và mỗi khi mình tới đèn đỏ một cái thì nhờ có cái miếng giấy đó mình thở. Mình làm cho đến khi cái chuyện thở khi mà có đèn đỏ trở thành ra một cái truyền thống, một cái thói quen, thì mình mới lột cái miếng giấy đó mình vứt. Và mỗi khi tới một cái đèn đỏ là mình có cơ hội để thở. Thì thầy ngồi bên mình chứ đâu, thầy đâu có ngồi ở xa đâu. Và khi mà rửa chén chẳng hạn, thì thầy đã dạy cho mình cách rửa chén rồi. Rửa chén sao mà nó có an lạc, có hạnh phúc ngay trong khi rửa chén. Có thể rửa lâu hơn một chút, nhưng mà trong đó có sự sống, có sự an lạc. Thì trong khi rửa chén mà hơi bực bội thì nói đây là mình đâu có sống, mình đang đánh mất sự sống của mình đang tiêu diệt sự sống của mình. Tại sao rửa chén vừa giận hờn, vừa buồn bã, vừa bực bội như vậy? Có phải là mình chưa học được cái gì của thầy hết không? Và khi biết như vậy thì mỉm cười và bắt đầu rửa chén một cách rất là kính cẩn. Rửa một cái chén giống như là tắm cho một đức bụt sơ sinh, và cảm thấy hạnh phúc an lành trong khi rửa chén. Ngày xưa thầy rửa chén cho tăng thân 100 người ăn mà không có nước nóng, không có xà phòng, mà chỉ có tro bếp và củi dừa thôi. Thì bây giờ mình rửa chén có xà bông, có nước nóng, có đủ thứ hết. Và tại sao mình không có hạnh phúc trong khi rửa chén? Thì rửa chén trở thành ra một cái phương pháp thực tập. Thế tại sao ban đầu mình không có viết một cái miếng giấy nhỏ ở nơi cái chỗ rửa chén mà mình nói rửa chén cho có hạnh phúc, ví dụ như vậy. Và chỉ khi nào mình đã đạt tới cái thói quen rửa chén có hạnh phúc rồi thì mình mới lột cái tờ giấy đó ra. Và lúc đó thì thầy luôn luôn đứng rửa chén với mình. Bất cứ lúc nào mình mở nước ra để bắt đầu rửa chén thì là thầy đứng bên mình để rửa chén với mình, buộc đứng bên mình để rửa chén với mình. Lúc đó mình có hạnh phúc.
những cái năm đầu khi mà làng Mai mới mở cửa đó, thì thầy có một cái phòng của thầy ở trên sân thượng, và hồi đó cái thất ngồi yên nó chưa có, thành ra thầy ở trên một cái phòng. Quý vị có biết cái quán cà lem của thầy Pháp Ấn đó, thì cái phòng phía trên đó, là ngày xưa thầy ở trên đó. Và tại vì thiền sinh tới đông, thành ra thầy phải chia cái phòng thầy với là 3 thiếu nhi, 3 em bé Việt Nam, để cho nó ngủ chung với thầy. Và thầy dùng cái phòng đó để thầy tiếp khách, để tham vấn cho một số các thiền sinh, nhất là các đệ tử. Thì không phải là tham vấn với đệ tử là luôn luôn là dễ chịu đâu. Tại vì có nhiều đứa nó cứng đầu, và nó nói những câu sao mà khó nghe quá, không dễ thương. Thì thầy muốn mỗi cái buổi tham vấn như vậy nó là nửa giờ. Thầy cho mọi người được gặp thầy nửa giờ, và thầy muốn cái buổi tham vấn đó nó trở thành dễ chịu cho cả thầy, cho cả người được tham vấn. Và vì vậy cho nên thầy cố tình thực tập để cho cái nửa giờ tham vấn đó nó trở thành có lợi lạc cho cả hai người. Và thầy biết trước là có những người đệ tử họ nói và họ phát biểu những cái điều mà nghe khó nghe lắm. Nó chứng tỏ rằng nó không có tiến bộ, nó có những cái nhận thức sai lầm, nó có những cái có thể làm cho mình bực mình, những cái mình mong ước nó thực hiện không có được, nó trồi lên, nó sụp xuống. Thì thầy mới treo một cái tờ giấy trên tường để nhắc thầy. Và trên cái tờ giấy đó thì thầy vẽ một cái cây xà lách, và thầy vẽ một đám mây, và đám mây đó đang mưa xuống ở dưới cái cây xà lách đó. Và thầy dán trên tường, và thầy ngồi đối diện bức tường, và để cho người tham vấn ngồi xoay lưng lại với vách tường, để thầy vừa có thể thấy được người tham vấn, mà vừa thấy được cái bức tranh của thầy. Tại bức tranh đó là cái chuông chánh niệm của thầy. Cái bức tranh đó nó có nghĩa như thế này này, là khi mà mình trồng xà lách á, rau xà lách á, mà nếu rau xà lách mà nó không có lên tươi tốt á, thì mình đừng có dại dột mà trách cái cây xà lách. Tại nếu mà mình trồng cái cây lá tươi đó, mà nếu mình biết cái tánh của cây lá tươi đó, mà mình biết cho đúng nước đúng phân đó, thì cây lá tươi nó sẽ tươi tốt. Còn nếu mà mình không có biết cách đó, thì cây lá tươi nó sẽ lên xấu. Và vì vậy mình trách móc cây lá tươi thì cũng hơi tức cười. Thì thầy mới nghĩ là đệ tử của mình nó cũng như vậy. Đệ tử của mình là những cái cây lá tươi của mình. Nếu mà mình không có dạy khéo thì nó tiến bộ chậm, và mình bực mình vô ích. Bực mình nó chỉ có hại cho mình và có hại cho nó thôi. Thành ra trong khi mà ngồi tham vấn đó, thì thầy vừa thấy cái người tham vấn, mà cũng vừa thấy cái bức tranh kia là cây salad, và trên có một đám mây, và có mưa đi xuống. Thì thầy vừa thở và nghe. Vì vậy cho nên thầy không có bực mình. Nó nói những cái điều rất dại dột, thỉnh thoảng nó nói những điều rất dại dột, những điều rất không có dễ thương. Mình cứ ngồi đó mình thở và mình mỉm cười thôi. Rồi mình từ tốn, mình dùng lòng từ bi để mình soi sáng cho nó, mình giúp đỡ nó. Và cái bức vẽ dán sau lưng nó, dán trên tường, không có ai hiểu cái ý nghĩa của cái bức vẽ đó hết, chỉ có một mình thầy hiểu thôi. Và nó giúp thầy rất nhiều. Và những buổi tham vấn đều thành công hết, là tại vì ở trong đó mà có tuệ giác, có tình thương. Nó không có nghĩa là thầy không có tuệ giác, không có tình thương. Có, nhưng mà mình không có giữ nó 100% có mặt trong suốt thời gian nửa giờ đồng hồ. Và vì vậy cho nên mình phải tự nhắc mình bằng cách là treo lên cái bức ảnh đó. Thì thầy mà làm như vậy thì đệ tử cũng phải làm như vậy chứ gì. Phải tìm cách nhắc nhở mình, phải tìm cách đem cái tuệ giác của mình áp dụng vào đời sống hàng ngày.
chứ đừng có hệ đợi có những khổ đau, có những cái khó khăn thì chạy lên chùa để nghe thầy cho nó đỡ khổ một chút rồi trở về. Đâu có được. Mình phải áp dụng cái tự giác của mình vào trong đời sống hàng ngày của mình. Mình phải thông minh. Thầy đã dạy mình, hay là mình đã học được cái phương pháp